Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 19 tháng 8 của SBNC với những tin tức nổi bật sau. Mạnh dạn khám phá những con đường mới để phát triển tích hợp xuyên eo biển. Đây là ưu tiên được Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhắc nhở trước các quan chức hồi tháng 3, sau siêu dự án cầu đường sắt ví như cầu Bắc qua tam giác quỹ Bermuda châu Á để tăng cường giao thương với Đài Loan. Trung Quốc lại vừa tiết lộ dự án sân bay gần sát hòn đảo, liệu chỉ là thương mại hay còn chiến lược quân sự nào khác. Trong lúc đó, người bạn thân thiết của Trung Quốc thời gian gần đây là Nga lại đang cử tàu chiến gia nhập hải đội Địa Trung Hải, đóng vai trò đối trọng với NATO trên mặt trận biển. Trở lại tình trạng khủng hoảng Afghanistan sau khi đổi chủ, lỗi lầm là do đâu? Thượng viện Mỹ tuyên bố sẽ điều tra sai lầm Afghanistan từ cả ông Biden và ông Trump. Hãy cùng lắng nghe hồi ức kinh hoàng từ những người Afghanistan chạy thoát thành công. Mặc dù Taliban hiện đang tuyên bố sẽ yêu chuộng hòa bình, không trả thù và sẽ tôn trọng quyền của phụ nữ, tuy vậy Thủ tướng Anh tuyên bố mọi hành động của Taliban sẽ được quan sát chứ không phải chỉ là lời nói suông. Những thông tin đáng chú ý khác, Iran đang làm giàu uranium lên gần cấp độ vũ khí. Tân Thủ tướng Malaysia sẽ phải đối mặt cuộc bỏ phiếu tín nhiệm. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 19 tháng 8 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Sau một loạt cuộc tập trận đầy thông điệp răn đe và cử hàng loạt chiến cơ áp sát vùng trời Đài Loan, một thông tin mới nhất vừa được công bố cho thấy Bắc Kinh còn đang có kế hoạch xây dựng một sân bay sát đảo Bintan, điểm kết nối gần nhất giữa Trung Quốc với Đài Loan. Theo tờ South China Morning Post, kế hoạch xây dựng sân bay này nằm ở ngoài khơi bờ biển phía đông của Bintan, được chính thức biết đến thông qua các tài liệu do chính quyền tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc công bố. Bintan từ năm 2013 là một phần của khu thương mại tự do thí điểm nhằm giúp làm sâu sắc hơn mối quan hệ kinh tế với Đài Loan. Đầu tư cho khu vực này, Bắc Kinh đã chi hàng trăm tỷ nhân dân tệ cho cơ sở hạ tầng trong và xung quanh Bintan để giúp thúc đẩy hội nhập kinh tế. Đáng chú ý có thể kể đến dự án cầu đường sắt Bintan ở tỉnh Phúc Kiến, một siêu dự án của Trung Quốc được ví như cầu bắc qua tam giác quỹ Bermuda châu Á. Trở lại với dự án sân bay gần Bintan, dù mục tiêu được công bố vẫn liên quan đến việc thúc đẩy thương mại, nhưng liệu rằng còn toan tính nào về việc sử dụng với mục đích quân sự hay không vẫn chưa được công khai. Theo South China Morning Post, sân bay này có chi phí khoảng 3 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 463 triệu đô la Mỹ và được các chuyên gia dự đoán sẽ đóng vai trò là trung tâm hàng không và hậu cần lớn của Trung Quốc trong chiến lược tiếp cận Đài Loan. Cũng theo South China Morning Post, dự án sân bay này cũng chỉ là một phần của gói cơ sở hạ tầng đầy tham vọng mà Bắc Kinh đang vạch ra để thúc đẩy hội nhập kinh tế với Đài Loan, với ít nhất 10 sân bay dân dụng mới, hàng chục cảng biển và cầu nối thẳng từ tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc đến các đảo Mã Tổ và Kim Môn của Đài Loan. South China Morning Post dẫn lời báo cáo cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hồi tháng 3 đã nói với các quan chức Phúc Kiến rằng hãy mạnh dạn khám phá những con đường mới để phát triển tích hợp xuyên eo biển, cho thấy sự ủng hộ của ông Tập với các dự án đã và đang thực hiện. Tuy vậy, theo Taiwan News, Đài Loan đã nói rõ rằng họ từ chối mọi nỗ lực nhằm tích cực lôi kéo hòn đảo vào các dự án cơ sở hạ tầng từ các thế lực mà hòn đảo coi là thù địch. Trong lúc đó, người bạn thân thiết của Trung Quốc thời gian gần đây là Nga lại đang cử tàu chiến gia nhập hải đội Địa Trung Hải, đóng vai trò đối trọng với NATO trên mặt trận biển. Cụ thể, tàu sân ngầm Phó Đô đốc Kulakov, một tàu khu trục tác chiến chống tàu ngầm lớp Udalov thuộc hạm đội phương Bắc của Nga, đã đi vào biển Địa Trung Hải sau khi đi qua eo biển Gibraltar và hiện đang trên đường gia nhập hải đội Địa Trung Hải của Nga. Trên đường di chuyển, tàu có kế hoạch dừng lại để tiếp tế tại một trạm dừng ở biển Aburin trước khi tiến xa hơn về phía đông. Sputnik News cho biết các tàu chiến của Nga ở Địa Trung Hải đã đóng một vai trò quan trọng trong các hoạt động chống khủng bố của Moscow ở Syria, cũng như ở thế đối nghịch với sự hiện diện lớn của NATO trong khu vực. Con tàu đã rời căn cứ nhà Severomorsk của hạm đội phương Bắc vào ngày 28 tháng 6, hướng đến biển Baltic để tham gia cuộc duyệt binh lớn vào tháng trước, ngoài khơi Saint Petersburg. Sau đó, tàu chiến tham gia cuộc tập trận chỉ huy và tham mưu ở Đại Tây Dương. Được biết, tàu Phó Đô đốc Kulakov là một trong 7 tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường chống ngầm lớp Udaloi, có lượng dạn nước 6.200 tấn, đang hoạt động trong kho vũ khí của Hải quân Nga. Được đưa vào hoạt động vào năm 1981 và trở lại hoạt động vào năm 2010 sau khi tái trang bị hoành tráng hơn. Khi được trang bị tên lửa chống tàu ngầm, chống hạm và phòng không mới nhất của Nga, cũng như ngư lôi phụ và các loại vũ khí khác, con tàu cũng được trang bị hệ thống radar Fregat MAE 3D mới, thiết bị gây nhiễu và mồi nhử, cùng một máy bay trực thăng dòng Kamos K-27, chú ngựa chiến lâu năm của hàng không Hải quân Nga.
Ngoài tham gia trực tiếp vào chiến dịch của Nga ở Syria, vào tháng 6, sau khi một tàu khu trục của Anh cố gắng đi qua vùng biển ngoài khơi bán đảo Crimea, tranh chấp mà Nga tuyên bố chủ quyền, các tàu chiến của Nga từ Hải đội Địa Trung Hải đã tiến hành các cuộc tập trận ăn miếng trả miếng gần tàu sân bay Queen Elizabeth của Hải quân Hoàng gia Anh vào thời điểm đó. Theo Sputnik News, dù duy trì sự hiện diện tương đối thấp, nhưng các tàu hải quân Nga ở Địa Trung Hải đôi khi gây đau đầu cho Liên minh phương Tây. Với các tàu ngầm đặc biệt thường xuyên được báo cáo là đang âm thầm theo dõi các tàu của NATO. Nếu Trung Quốc và Nga đang mạnh mẽ tăng thêm uy lực trên biển, thì phía Hoa Kỳ vẫn đang mắc kẹt trong cơn mưa chỉ trích từ quốc tế và cả nội bộ về vấn đề ở Afghanistan. Trang Axios hôm 18 tháng 8 cho biết, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ đảng Dân Chủ Bob Menendez tuyên bố ông sẽ tổ chức các cuộc điều trần về việc Mỹ rút quân có sai sót ở Afghanistan hay không, bao gồm các cuộc đàm phán rút quân đầy sai sót của chính quyền ông Trump với lực lượng Taliban và việc tiếp tục thực hiện sai sót đó của chính quyền ông Biden mà không đánh giá chính xác mọi tác động. Ông Menendez đã đổ lỗi cho cả chính quyền ông Biden lẫn ông Trump về cuộc khủng hoảng đang diễn ra ở Afghanistan sau khi Taliban giành được quyền kiểm soát. Ông nói rằng những sự kiện xảy ra trong những ngày gần đây là đỉnh điểm của một loạt sai lầm của các chính quyền đảng Cộng hòa và Dân Chủ trong 20 năm qua. Được biết, Thượng nghị sĩ Menendez là một trong 3 đảng viên Dân Chủ đứng đầu của Ủy ban Thượng viện, những người đã thề sẽ điều tra cuộc khủng hoảng ở đất nước Trung Á. Người thứ hai là Chủ tịch Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện, Thượng nghị sĩ Dân Chủ Jack Reed. Ông Reed cho biết ban hội thẩm của ông sẽ mở một cuộc điều tra về những thất bại của tình báo, ngoại giao và những dự báo sai lầm trong lúc các lực lượng quân sự Mỹ rút quân. Còn đối với Chủ tịch Ủy ban Tình báo Thượng viện, Thượng nghị sĩ đảng Dân Chủ Max Warner nói rằng sẽ hỏi những câu hỏi khó nhưng cần thiết về lý do tại sao Hoa Kỳ không chuẩn bị tốt hơn cho một tình huống xấu nhất liên quan đến sự sụp đổ của chính phủ Afghanistan và lực lượng an ninh. Ngoài việc tìm kiếm một giải trình đầy đủ cho những thiếu sót này, Ủy ban Thượng viện Hoa Kỳ sẽ đánh giá lý do tại sao lực lượng quốc phòng và an ninh quốc gia Afghanistan sụp đổ nhanh chóng như vậy. Ủy ban cũng sẽ xem xét con đường phía trước của Afghanistan, tập trung vào phản ứng quốc tế đối với thảm họa nhân quyền đang rình rập dưới chế độ do Taliban lãnh đạo. Hiện tại, Tổng thống Biden và cựu Tổng thống Trump đã và đang đổ lỗi cho nhau về cuộc khủng hoảng Afghanistan. Chính quyền ông Biden đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận của hãng tin Axios. Những ngày qua tại Afghanistan, từng cảnh tượng hãi hùng người đổ dồn về sân bay Kabul, bất chấp tính mạng chen chúc lên các khoang máy bay và thậm chí chạy đuổi theo máy bay đang chạy đà hoặc đu bám lên máy bay khi nó cất cánh. Tất cả đã làm kinh hoàng cộng đồng quốc tế. Reuters dẫn lời một vài người Afghanistan may mắn được các binh sĩ NATO sơ tán đến Đức hôm thứ Tư 18 tháng 8, đã mô tả lại cảnh tượng đầy ác mộng mà họ đã trải qua tại sân bay Kabul trước khi được sơ tán và nói rằng họ lo sợ cho tính mạng của những người thân kẹt lại phía sau. Một gia đình gồm 2 vợ chồng và 2 đứa con nhỏ thoát nạn đã kể lại họ phải cố gắng chen chúc trong đám đông, một đứa trẻ đã ngã nhào nhưng cuối cùng cả gia đình đã đến được nơi an toàn. Thế nhưng những người không may mắn bị bỏ lại phía sau đã khóc và nằm trên mặt đất. Gia đình này là số ít những người đầu tiên tiếp cận được một số chuyến bay do Đức tổ chức để giải cứu người dân Afghanistan đang gặp nguy hiểm trước cuộc nổi dậy Taliban vì họ từng làm việc cho quân đội NATO hoặc các tổ chức từ thiện do phương Tây tài trợ. Một người phụ nữ che kín mặt lau nước mắt, một người khác nói chuyện trên điện thoại di động và những người đàn ông khóc nức nở khi ôm các thành viên trong gia đình đã thành công thoát nạn. Không ai trong số ít những người nói chuyện với các phóng viên đề cập đến tên của họ hoặc những gì họ đã làm ở Afghanistan vì lo sợ sẽ bị trả thù hoặc những thành viên gia đình mà họ có thể không bao giờ gặp lại sẽ bị nhắm đến để thế mạng. Vào hôm thứ Hai ngày 16 tháng 8, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã cho biết Đức có kế hoạch sơ tán đến 10.000 người Afghanistan, bao gồm 2.500 nhân viên đã tham gia hỗ trợ khi các lực lượng phương Tây còn đóng quân, cũng như các hoạt động nhân quyền, luật sư và những người khác mà chính phủ Đức đánh giá là sẽ đối mặt nguy hiểm nếu họ ở lại đất nước. Các đảng đối lập ở Đức trước tình hình hiện tại đã chỉ trích chính phủ vì đã không dự đoán được sự sụp đổ của Kabul vào tay Taliban, cũng như họ nói rằng quãng thời gian 20 năm qua như muối bỏ bể, một cuộc phiêu lưu quân sự thất bại tiêu tốn hàng tỷ euro và sinh mạng của 59 binh sĩ Đức. Trở lại thực tại, một điều không thể không chấp nhận đó là Afghanistan đã chính thức đổi chủ dưới sự cai trị của lực lượng Taliban, mang đến nhiều tranh cãi trong cộng đồng quốc tế vì chính sách hà khắc đã từng áp dụng trong suốt những năm cầm quyền trước khi bị Mỹ lật đổ vào năm 2001. Theo đó, Taliban đã từng vẽ nên một bức tranh u tối vì những luật lệ vi phạm nhân quyền đối với phụ nữ, trẻ em gái và cả những hình phạt tàn bạo lên các phạm nhân. Hiện tại, Taliban cho biết họ muốn hòa bình, sẽ không trả thù những kẻ thù cũ và sẽ tôn trọng quyền của phụ nữ trong khuôn khổ luật pháp Hồi giáo.
nhưng hàng nghìn người Afghanistan, trong đó có nhiều người đã giúp đỡ các lực lượng nước ngoài, đang tuyệt vọng rời đi, là minh chứng cho những vết thương quá khứ mà Taliban đã in hằn trong tâm trí người dân. Thủ tướng Anh Boris Johnson hôm thứ Tư ngày 18 tháng 8 cho biết, góc nhìn về Taliban trong thời gian tới sẽ được đánh giá dựa trên hành động, chứ không phải là lời nói của họ. Chúng tôi sẽ đánh giá chế độ này dựa trên những lựa chọn mà nó đưa ra và hành động của nó đối với chủ nghĩa khủng bố, tội phạm và ma túy, cũng như quyền tiếp cận nhân đạo đối với phụ nữ và trẻ em gái, thay vì chỉ là những lời nói suông. Trong một báo cáo mới nhất được Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA của Liên Hợp Quốc công bố cho thấy, Iran đã tăng tốc làm giàu uranium lên gần cấp độ vũ khí, một động thái làm gia tăng căng thẳng với phương Tây, khi cả hai bên tìm cách nối lại các cuộc đàm phán hồi sinh thỏa thuận hạt nhân của Tehran. Theo Reuters, Iran đã tăng độ tinh khiết mà họ đang tinh chế uranium lên 60% từ 20% vào tháng 4 để đáp trả một vụ nổ và cắt điện tại một cơ sở Anatan đã làm hỏng sản lượng của nhà máy chính dưới lòng đất ở đó. Iran đã đổ lỗi vụ tấn công cho Israel. Vào tháng 5, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế báo cáo rằng Iran đang sử dụng một tầng hoặc cụm máy ly tâm tiên tiến để làm giàu lên đến 60% tại nhà máy làm dầu thí điểm trên mặt đất của họ Anatan. IAEA đã thông báo cho các quốc gia thành viên vào hôm thứ Ba ngày 17 tháng 8 rằng Iran hiện cũng đang sử dụng tầng thứ hai cho mục đích đó. Đây là động thái mới nhất trong số nhiều động thái mà Iran cố tình vi phạm các hạn chế do thỏa thuận hạt nhân năm 2015 quy định. Vốn giới hạn độ tinh khiết mà Tehran có thể tinh chế uranium chỉ ở mức 3,67%. Hoa Kỳ và các đồng minh châu Âu đã cảnh báo những động thái như vậy đe dọa các cuộc đàm phán về việc khôi phục thỏa thuận hiện đang bị đình trệ. Sau báo cáo của Reuters, Iran nhắc lại rằng chương trình hạt nhân của họ là vì mục tiêu hòa bình và cho biết họ đã báo cáo trước cho IAEA về các hoạt động làm giàu của mình. Truyền thông nhà nước Iran đưa tin việc vi phạm thỏa thuận hạt nhân năm 2015 của Iran sẽ được đảo ngược nếu Hoa Kỳ quay trở lại hiệp định và dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của mình. Còn tại Malaysia, sau khi Thủ tướng Muhyiddin Yassin từ chức vào hôm 16 tháng 8, do những mâu thuẫn nội bộ khiến ông không còn giành được đa số ủng hộ trong liên minh cầm quyền, Quốc vương Malaysia As Sultan Abdullah đang tích cực bổ nhiệm một thủ tướng mới càng sớm càng tốt. Nhưng người được bổ nhiệm sẽ phải đối mặt với một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội để chứng minh nhận được sự ủng hộ từ đa số. Việc từ chức của ông Muhyiddin Yassin đã làm sâu sắc thêm cuộc khủng hoảng chính trị kéo dài nhiều tháng, khi Malaysia vật lộn với sự gia tăng của Covid-19 và sự suy thoái kinh tế. Không có đảng chính trị nào có đa số trong Quốc hội, vì vậy ứng cử viên chiến thắng phải thành lập một liên minh. Nhà vua sẽ gặp gỡ các thành viên hoàng gia cấp cao khác của đất nước vào sáng thứ Sáu ngày 20 tháng 8 để thảo luận về tình hình hiện tại. Không rõ liệu quyết định về thủ tướng mới có được công bố ngay sau đó hay không. Ismail Sabri Yaakob, cấp phó của Muhyiddin là một chính trị gia thuộc Tổ chức Quốc gia Mã Lai Thống nhất, UMNO, hiện đang là một gương mặt sáng giá cho chức vụ thủ tướng. Phương tiện truyền thông dẫn lời các quan chức UMNO đưa tin, ông đã giành được đa số từ các đảng phái chính trị trong liên minh của Muhyiddin. Ismail Sabri đã dẫn đầu các chính sách an ninh trong cuộc khủng hoảng Covid-19 và được thăng chức phó thủ tướng vào tháng 7. Truyền thông đưa tin lãnh đạo phe đối lập Awan Ibrahim cũng đang cố gắng đảm bảo các con số ủng hộ trên chặng đua giành chức thủ tướng. Theo Reuters, Malaysia đã rơi vào tình trạng xáo trộn chính trị kể từ khi Tổ chức Quốc gia Mã Lai Thống nhất, đảng cầm quyền lâu đời nhất tại nước này thất cử vào năm 2018 vì các cáo buộc tham nhũng. Tuy vậy, sự từ chức của ông Muhyiddin có khả năng sẽ trao lại cơ hội cho UMNO. Chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh của các nước trên thế giới, theo Reuters, các bác sĩ Cuba đang đưa lên mạng xã hội để chỉ trích tình trạng thiếu thuốc, oxy và các thiết bị khác cần thiết để chống chọi với đợt bùng phát Covid-19 thảm khốc. Những người khác đã lên Facebook hoặc các nền tảng nhắn tin để tố cáo tình hình nguy cấp và yêu cầu các cơ quan chức năng hỗ trợ nhiều hơn. Những lời chỉ trích tương tự cũng đã xảy ra ở những nơi khác trong thời kỳ đại dịch, khi các nhân viên y tế đã đạt đến ngưỡng quá tải khi số ca bệnh gia tăng, lấn át cả những hệ thống chăm sóc sức khỏe giàu có nhất thế giới. Trở lại với Cuba, những lời chỉ trích đã bộc lộ sự phẫn nộ âm ỉ của một số bác sĩ về tiền lương và các vấn đề lao động khác, cũng như cách thức hoạt động của hệ thống chăm sóc sức khỏe của Cuba, kể cả trước đại dịch. Tuy vậy, chính quyền Cuba đã đổ lỗi những thiếu sót này cho các lệnh trừng phạt của Mỹ. Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel thừa nhận tuần trước hệ thống chăm sóc sức khỏe của nước này đã quá tải. Tuy nhiên, Thủ tướng Manuel Macron cho biết ông đã nghe nhiều lời phàn nàn trong chuyến thăm tỉnh Cienfuegos về sự ngược đãi và bỏ rơi của các bác sĩ hơn là về tình trạng thiếu thuốc. Các quan chức chính phủ trong tuần này đã chuyển sang chế độ kiểm soát thiệt hại, nhấn mạnh lòng biết ơn của họ đối với công việc của các bác sĩ và nỗ lực của họ trong việc tăng cường cung cấp oxy.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng SBNC trong các bản tin tiếp theo.